Liên tục tăng nóng. Ngân hàng nào đang có lãi suất huy động cao nhất? Cuộc đua lãi suất huy động chưa có dấu hiệu hạ nhiệt khi một loạt ngân hàng tiếp tục tăng mạnh lãi suất tiền gửi lên mức cao mới. Hiện không ít nhà băng đã niêm yết mức lãi suất cao nhất lên mấp mé, thậm chí vượt 9% trên năm. Mới nhất, từ ngày 26 tháng 10, SCB đã niêm yết mức lãi suất tiền gửi cao nhất lên tới 93% trên năm cho các kỳ hạn 15, 18, 24 và 36 tháng tại sản phẩm tiền gửi online. Ngoài ra, nhà băng này cũng mạnh lãi suất huy động đối với các kỳ hạn khác. Trong đó, các kỳ hạn từ 6 tháng đến dưới 12 tháng được áp dụng lãi suất trong khoảng 87%, 895% trên năm. Kỳ hạn 12 và 13 tháng được hưởng lãi suất lần lượt 9.15 và 925% trên năm. Cũng từ ngày 26 tháng 10, CBBank áp dụng mức lãi suất cao nhất lên đến 8, 9% dành cho tiền gửi thuộc gói sản phẩm Vạn Phát Lộc. Kỳ hạn từ 13 tháng cho đến dưới 24 tháng. Ngoài ra, nếu gửi từ 400 triệu trở lên, khách hàng có thể được cộng lãi suất thêm 1% trên năm. Mức cộng sẽ là 2% trên năm nếu số tiền tiết kiệm hơn 1 tỷ đồng. Mức lãi suất cao nhất mà người gửi tiền có thể nhận lên đến 91% trên năm. Ngân hàng Bản Việt cũng đang áp dụng mức lãi suất 8, 9% cho các khoản tiền gửi kỳ hạn dài 18, 24, 36, 48 và 60 tháng đối với hình thức tiết kiệm tại quầy. Với hình thức gửi tiền trực tuyến, ngân hàng này áp dụng mức lãi suất 80% trên năm cho kỳ hạn 6 tháng, 8, 6% trên năm với kỳ hạn 12 tháng và 89% trên năm với kỳ hạn 24 tháng. Theo biểu lãi suất niêm yết từ ngày 27 tháng 10, ngân hàng số cách VPBank đang có mức lãi suất cao nhất là 88% trên năm cho các khoản tiền gửi từ 300 triệu đồng trở lên tại các kỳ hạn 24 tháng và 36 tháng. Kỳ hạn 6 tháng và 12 tháng được nhận lãi suất lần lượt là 85% và 86%. Từ ngày 27 tháng 10, Mobile Banking công bố biểu lãi suất huy động mới và tăng 1 đến 2% trên năm so với mức niêm yết hồi đầu tháng. Trong đó, lãi suất huy động cao nhất lên tới 87% trên năm. Dành cho kỳ hạn 60 tháng áp dụng cho các khách hàng cá nhân gửi tiền ở các chi nhánh thuộc miền Trung và miền Nam. Các khu vực khác được hưởng lãi suất cao nhất là 86% trên năm. VPBank cũng áp dụng lãi suất 87% dành cho các khoản tiền gửi trên 50 tỷ tại các kỳ hạn 18, 24 và 36 tháng. Với số tiền ít hơn, lãi suất cao nhất dao động trong khoảng 8-86%, tùy theo kỳ hạn và số tiền gửi. Ngoài những cái tên kể trên, nhiều ngân hàng cũng đã ghi nhận mức lãi suất cao nhất lên tới 85-86% trên năm như AB Bank, Thiên Long Bank, Bắc Á Bank, Giấy Phép Bank. Tại một số ngân hàng lớn, lãi suất cao nhất cũng đã vượt trên 8% trên năm như SHB 8, 4%, Techcombank 80%, Sacombank 80%. Ngoài biểu lãi suất công bố chung cho toàn ngân hàng, hiện nay có tình trạng các chi nhánh chào lãi suất tiết kiệm cao hơn nhiều so với biểu lãi suất niêm yết, thậm chí lên vượt 95% trên năm. Đặc biệt với kỳ hạn 6 tháng và 12 tháng do nhu cầu gửi tiền tập trung vào hai kỳ hạn này, lãi suất tiền gửi liên tục được các ngân hàng điều chỉnh tăng trong những tháng gần đây. Đặc biệt là sau khi Ngân hàng Nhà nước tăng lãi suất điều hành và trần lãi suất tiền gửi dưới 6 tháng. Tính đến hiện tại, lãi suất huy động niêm yết dành cho các kỳ hạn từ 12 tháng trở lên tại nhiều ngân hàng đã tăng 1, ngày mùng 5 đến ngày mùng 1 tháng 8 điểm phần trăm so với hồi đầu năm. Theo giới phân tích, lãi suất huy động có thể tiếp tục tăng trong thời gian tới do áp lực tỷ giá và lạm phát đi cùng yếu tố mùa vụ. Chứng khoán Bảo Việt cho rằng, từ giờ tới cuối năm, nhiều khả năng Ngân hàng Nhà nước sẽ tăng thêm lãi suất điều hành để hỗ trợ cho tỷ giá. Do Fed vẫn còn kế hoạch tăng cao lãi suất trong hai cuộc họp chính sách còn lại của năm, sẽ diễn ra vào đầu tháng 11 và giữa tháng 12, sẽ khiến đồng đô la tiếp tục lên giá. Động thái này sẽ khiến lãi suất huy động vẫn chịu áp lực tăng trong thời gian tới. Tương tự, bộ phận phân tích chứng khoán SSI dự báo, mặt bằng lãi suất huy động và cho vay có thể sẽ tiếp tục tăng thêm 0,1 điểm phần trăm sau khi Ngân hàng Nhà nước tăng lãi suất điều hành trong bối cảnh các điều kiện tài chính vẫn gặp nhiều khó khăn.